xanh đó, mấy con càng xanh là phân phơi lắm. Đẹp á, nó không ra mà gần nè. Thầy YouTube mày nói vậy nó thương thì ở tù đó. Đẹp. Nha, nhà người mua về là luộc ăn không được luôn. Mấy thằng công nghiệp nó đưa đó. Thôi tùy cho đẹp quá. Tôi dốc ở đây luôn. Em hả? Đấy. Bỏ gì chết rồi rồi. Lẩu gì lẩu gì thôi vậy. Mình rồi quá, chết rồi à. Đen này chắc hai da hết quá. Biết con nào đâu nữa. Có lộn quá anh chút cái gì không anh ơi. Hả? Lộn quá bác à. Nghĩ người ta thấy ướt nước nè. Đăng chiếu nước mà mặt gai. Mấy cái này mà nướng ngoài bờ đồ ăn mới ngon. Nói vàng rồi vậy. Nhỏ này sớm mà. Rồi vô trong được coi dễ dở nhỏ hay học. Không thấy lộn.